Nga công bố video chiến dịch giành kiểm soát khu định cư ở Sumy. Bộ Quốc phòng Nga đã công bố đoạn video ghi lại chiến dịch tấn công và giành quyền kiểm soát khu định cư Bilovody tại vùng biên giới Sumy, Ukraine. Chiến dịch do Lữ đoàn lính dù số 83 thực hiện, sử dụng máy bay không người lái, UAV, trinh sát để xác định mục tiêu, sau đó tiến hành tấn công bằng UAV cảm tử và tiến vào kiểm soát khu vực. Theo thống kê của Nga, trong chiến dịch này, Ukraine đã mất 275 binh lính, 4 xe bọc thép, 9 xe cơ giới và 4 hệ thống pháo. Phía Ukraine xác hiện quân Nga đã chiếm thêm 4 khu định cư khác ở Sumy. Thống đốc vùng Sumy cho biết cư dân tại các làng này đã được sơ tán từ lâu và lực lượng Ukraine vẫn đang kiểm soát tình hình, tiếp tục chiến đấu xung quanh Bilovody và Volodymyr. Hãy theo dõi kênh để cập nhật những diễn biến mới nhất về tình hình chiến sự Nga, Ukraine và các tác động toàn cầu liên quan nhé.